Chào anh chị, hôm nay công ty Hero Power sẽ khui một pallet pin mặt trời hiệu Yasolar công suất 635W đang được rất nhiều dự án quan tâm. Hàng bên em mới về kho số lượng lớn, nguyên pallet, đóng gói tiêu chuẩn nhà máy, công suất cao 635W giúp giảm số lượng tấm, tiết kiệm không gian, dây dẫn và chi phí thi công. Thông tin thể hiện rõ ràng ngay trên tem nhà máy. Mỗi pallet gồm 36 tấm pin, tổng trọng lượng pallet khoảng 1.310kg, đảm bảo kết cấu chắc chắn, an toàn khi giao nhận. Kích thước mỗi tấm pin chiều dài 465mm, ngang 1134mm, khung nhôm bạc chắc chắn. Sử dụng tính cường lực dày 2,0mm, tăng khả năng chịu lực và độ bền khi lắp đặt ngoài trời. Mỗi pallet đều có mã serial, pallet number rõ ràng, dễ truy xuất nguồn gốc, đúng chuẩn hàng dự án. Hàng chuẩn loại A, khi mua sẽ có giấy tờ COCQ, hóa đơn VAT, đầy đủ thủ tục cho anh chị. Tận kho và giao ngay toàn quốc. Anh chị cần báo giá hoặc lấy công cho dự án, liên hệ công ty Hero Power ngay nhé. Xin cảm ơn.